this is a bit intensive level of the locust pose. So I will explain the one of the traditional style of the locust posture. Thầy sẽ hướng dẫn mọi người cách truyền thống của tư thế chôn trấu để cho mọi người có thể hiểu. You have to be lying down with the chest. Nằm úp ngực thẳng thắn. And you have to be take your both arms under your thigh. Và chúng ta để hai tay ở dưới đùi của mình. Usually, somebody they explain palm facing down, palm facing upward, but it's my technique, my experience. But if the palm facing down, it will be more helpful for you to lift up your legs. Một số người sẽ hướng dẫn là lòng bàn tay lên trên, một số người lòng bàn tay xuống dưới, nhưng mà với kinh nghiệm của thầy, kinh nghiệm là sự trải nghiệm của thầy thì lòng bàn tay xuống dưới sẽ có sự trợ giúp tốt nhất cho chúng ta. When you practice, you can also feel the difference. Another thing, you can also make the fist also, open the palm also. When you practice, so when you make the fist, it will be give you the more support. When you practice, so you can feel the difference. Và khi mà chúng ta nắm tay thì sẽ được cái sự trợ giúp nhiều hơn, chúng ta sẽ biết khi mà chúng ta luyện tập, chúng ta sẽ biết sự khác nhau. Another very important thing when you come in this position, you do one thing, curl your toes inside. Yes. Understand? Good. Now, first you come in this position. After that, you lean your shoulder a bit front. Yes, here. Đưa cái vai của người về You have to lean your shoulder front so that your shoulder is not be sinking. That's why a little bit leaning your shoulder front. Lý do đưa vai về trước thì sẽ tránh cho chúng ta cái tình trạng chúng ta bị so vai ra, co vai ra. These are very important things need to be known. So many teachers they will never explain about this, but this is very important. Yes. Rất là nhiều giáo viên không bao giờ nói về cái vai của chúng ta, nhưng mà đây là cái điều cực kỳ quan trọng đấy. And after that, first you will practice the half locust. Keep your both legs together. Và đầu tiên là khi thực hiện tư thế chôn trấu thì hãy giữ hai chân cùng với nhau và để cái lòng bàn cái mũi, cái ngón chân hướng về phía trong như thế này. Half. And Là now một nửa. inhale and exhale with the high chin. Just that's it. Only here. So this locust posture, you have to be lift up your legs just somewhere nearby 45 degree. You can say. Đầu tiên là chúng ta sẽ nâng hai chân lên với cái 45 độ như thế này, khoảng 45 độ như thế này. Yeah. Engaging your stomach and you have to be engaged your hip as well. Siết bụng lại và siết mông lại. Inhale and exhale. Exhale, you have to be lift up. And once you come in the position, then you can be breathe normally and breathe continuously. Hít vào và khi mà chúng ta thở ra chúng ta phải nâng chân lên. Còn khi mà chúng ta hoàn thành cái tư thế hoàn chỉnh rồi chúng ta sẽ thực hiện hơi thở bình thường. And you have to be lock your knee so that you have to keep lengthening your legs. Khóa gối, đó là lý do tại sao chúng ta phải kéo dài cái chân của chúng ta ra. Initially, sometimes maybe you or maybe some of your students they are facing the challenge they are feeling so difficult to keep their legs together. So in that case, you can keep the spot with the block like. Một số người cảm thấy rất là khó khăn khi mà giữ được hai chân cùng với nhau để mà nâng nó lên ấy, thì đây chúng ta sẽ đặt một cái này vào giữa để cho người ta có cảm giác là hai chân người ta đang kích một cái gì đấy. Understand? First thing. So this is about the, you can say half locust pose. You can say. Mọi người đã hiểu cái điều đầu tiên này chưa? Thế nên là đây người ta có thể gọi là đây cái tư thế một nửa chôn trấu. So now I will show you the another level of the locust pose which we just you saw in the picture. Bây giờ thầy sẽ cho mọi người xem cái tư thế hoàn chỉnh mà chúng ta vừa nhìn thấy ở trên này. So technique is the same. The another thing what you have to be do, curl the toes inside first. Kỹ thuật thì đúng. Chị ơi, cho cái đôi Curl the toes inside. Okay. So this posture also can be practiced in the two way. One, somebody they are kick the leg up. This is the one style. If you have enough power, enough controlling on your stomach, on your core, on your spine. Cách đầu tiên là dành cho những cái người mà có cơ bụng rất là khỏe, người ta sẽ đá chân của người ta lên. Can you lift up the both legs up together? Đây, và chị đang đá chân của chị lên. But what I say, lifting the legs up together, if you have enough control, then you can be try with that. Khi mà chúng ta đủ khỏe để có thể điều khiển được cơ thể thì chúng ta sẽ làm như thế này.
If you have not enough energy of controlling power, so it can be risk. If you cannot control, so it can be a cause of any accident or any injury. Cái việc mà đá chân lên như này thì có một chút mạo hiểm, đó là nếu mà chúng ta không đủ cái khả năng, không đủ độ khỏe và không đủ sức mạnh ở cơ bụng ấy ạ, thì chúng ta sẽ bị lộn về phía trước. Now I will go for the another technique, another way. Now Sachi do again. Thầy sẽ chỉ một cái phương thức khác. Now curl the toes inside. Yes, curl the toes and now walk inside. Yes, like this. You have to walk inside, walk inside, walk inside. Then you lift one leg up first. Ở trong cách này chúng ta sẽ đi bộ hai cái chân chúng ta dần về phía trước và nhấc một chân lên trước. And this you can also give them the preparatory practice. This can also be used as a modifications. Đây cũng là một sự trợ giúp cho mọi người khi mà vào cái tư thế hoàn chỉnh. When you are teaching this portion in the class, so you can also start in the basic. You can give the second practice. You can be relaxed, and then you can give the practice from the another leg. Khi mà trong lớp học thì chúng ta có thể đưa cho những cái người học viên của mình từng bước một này. Đầu tiên là tư thế bình thường này, đầu tiên là tư thế chuẩn bị trước, xong rồi là đưa một chân lên, hạ xuống, nghỉ, đưa một chân còn lại lên tiếp. Yeah. So these are the modifications. Now we will come on the final portion with this technique. Đó, sự hướng dẫn là đây là và tiếp theo chúng ta sẽ đi đến tư thế hoàn chỉnh. Come on, now do again. The last, this is the final one. Chị làm lại lần Same thing. Walk in as maximum. One leg and then you use the another leg. This is the đây là tư thế hoàn chỉnh, tư thế hoàn chỉnh. So this is the second level. This is, you can say, the second level of the locust pose. After that, the one more variation is you can be bending leg then broken leg. We say the complete locust posture. We say the Puran Shavasana. This is quite very much intensive. Đây là một cái tư thế rất là có thử thách đấy, khó nâng cao một chút. Relax. Có thể được gọi là bài cấp thứ 2 của tư thế châu chấu. So it will take so much time. First, you need to be prepare yourself in the back bending posture, preparatory practice. You need to be work on your core strength. Đây là một cái tư thế cần rất là nhiều sự chuẩn bị và thời gian. Đầu tiên chúng ta sẽ luyện tập những cái bài uốn lưng và sau đấy là tăng cường sức mạnh của cơ bụng và sau đó dần dần mới lên được tư thế này. Then you have to do practice on the half locust, and after that, she show the modifications with the one leg, changing the leg, and then you can become. Và sau đó là tư thế một nửa châu chấu. Tiếp theo là bước dần chân lên, sau đó nhấc một chân lên trước, xong sự hạ xuống, chân còn lại lên sau. Đầu tiên việc Đấy là những cái bước từ từ đấy ạ. đặt hai tay về đùi này, úp tay thì mình sẽ có nhiều lực hơn để mình đấy. Mình đầu tiên mình tập dần từng chân một thôi, đưa lên. Xong lại hạ xuống, xong chân còn lại. Because firstly, you Đó là need phải xếp khối này lại. yes. Because initially you need to have experience that how you have to be lift the spine, how you have to be Mình lift sẽ có the cảm nhận hip, về cơ bụng của mình. how you have to be lift the leg. Once you have this experience, then it's easy to understand to this posture and it's easy to reach on this posture. Đầu tiên là chúng ta cần phải có những cái trải nghiệm đủ nhiều về cái việc nâng cái hông của mình lên, rồi nâng cái cột sống của mình lên, nâng chân của mình lên và giữ tư thế như thế nào, và sau đó dần dần chúng ta mới có thể lên cái tư thế này. Yes, please. If you have problem with legs, Avoid it. You cannot do the both legs like the complete pose. You can do the simple one. Nếu mà mình có vấn đề với cổ thì mình có thể làm tư thế đơn giản. chỉ cái này thôi. Yes, Nửa this cơ is chấu là tư thế châu chấu. because why? Because when you lift up the legs Cái này up chị sẽ in the phô vào cổ 90, hơn. so it will also affect your neck and the Tại vì khi mà vào tư thế châu chấu hoàn chỉnh, chân mình 90 độ ấy thì là cái lực tác động nó sẽ tác động lên cả cổ của mình nữa. Thế nên là nếu mà đau cổ Đoạn cổ này của chị là nằm trên này, dồn lực vào nó. Cổ sau đằng sau cổ sau ấy. avoid it. Please avoid the intensity. sẽ dồn lực vào gáy ấy, thì những người bị đau cổ vai Không gáy đau thì mình sợ sẽ có. You want to know some other technique to practice this pose? Mọi người có biết là cái cách khác để đi được vào tư thế này không ạ? There are some another Hai bên cạnh là được hai. with the wall it can be, with Với the tường. blocks can be. You know how to practice the Tường. block. Với gạch thế nào? Với tường và với gạch đều được. Quả bóng. Có mỗi vòng. With the block it can be. Gạch. Yes. With the block, what you have to be do? You have to be drop your shoulder on the block. Đầu tiên chúng ta Yes. nếu mà với gạch ấy ạ, thì chúng ta sẽ đặt vai mình vào gạch.
And there should be some gap in between the block. You can come Sẽ here. có một cái khoảng cách giữa hai bên cạnh. And then same thing. And now the same thing, you should cut the toes, walk in. Và tay thì vẫn để giống như trước. Sau đó chúng ta vẫn sẽ đi từ từ vào như thế này. And down the one leg. Sau đó đưa một chân lên. And on the both. Và So chân with còn the, lại. while you're practicing with the block, because block is giving you a big spot, especially to your shoulder. Tại sao chúng ta lại luyện tập với gạch? Tại vì những cái viên gạch này nó sẽ cho chúng ta một sự trợ giúp nào đó. So this is like a one sporting practice. You can be also experienced with this one. Đây là một cái bài luyện tập thể chất, chúng ta có thể luyện tập nhiều và có kinh nghiệm về nó. Because when you practice this kind of pose, especially for the back, you need to be strong with your core. Because if you are not strong with the core, because you have to be control your spine also during this practice. Ở trong cơ thể này chúng ta phải thực sự có một cái cơ bụng khỏe để có thể điều khiển được cái cơ thể của mình. So once she come in the posture, but when she has to get out from the posture, and if she lost control, so she will fall just very directly. Tại vì nếu mà mình có thể lên một cách dễ dàng nhưng khi mà mình xuống mình không thể kiểm soát được cơ thể của mình thì có thể mình sẽ bị đập cả người mình xuống nhé. Nó là chấn thương rất là nghiêm trọng vậy. So we already practice. Sâu các bạn kinh ngạc. We practice all the level of the locust. Any questions you have? Chúng ta đã vừa biết được hết cả những cái bước để luyện tập về tư thế cho cháu rồi, mọi người câu hỏi gì không? No. How to fold. Yes, good. Actually, No. yeah, this is the one of the modifications of the locust pose. This we see the chin stand actually. Chin stand. Chin stand. Còn lại cái động tác Của chị là như này này. Chị nhầm đây là tay, như này này. Yes. Đây là chin stand nha, không phải cho cháu. This is we say the chin stand, but chin stand is also coming from the locust pose. Nhưng mà cái tư thế đứng bằng cằm này cũng đến từ tư thế châu chấu. So you can say the easiest form of the locust pose is the chin stand. Đây là tư thế dễ hơn của tư thế châu chấu. Dễ hơn cho cháu mà. When you see the traditional yoga pose, you will not find the chin stand. Chin stand is another creative Bao giờ làm được chin modification stand xong in the rồi modern đi yoga. Tại vì là Khi mà mọi người nhìn vào những cái tư thế yoga truyền thống nhá, thì mọi người sẽ không nhìn thấy cái tư thế đứng bằng cằm này đâu. Cái tư thế đứng bằng cằm này là biến thể sau này người ta đưa ra để dễ dàng hơn đi vào tư thế châu chấu. tại vì nhiều người không làm được, họ phải dùng đôi tay để giữ cái động lực này. But this is also okay if you can do this one. So chin stand can be another option to feel and to understand the locust pose. It's okay. Nhưng mà cái tư thế đứng bằng cằm này cũng là một cái cách rất là dễ để chúng ta có thể dễ dàng cảm nhận cái tư thế châu chấu hơn. Yeah. So I give you 5 minutes.